Kính thưa các vị đại biểu khách quý, liên khúc Đường Chúng Ta Đi, Non Sông Ngập Năm Vắm Vóc đã khép lại chương trình văn nghệ chào mừng. Một lần nữa xin kính chúc các quý đại biểu khách quý cùng toàn thể quý vị khán giả lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc.